Xin chào và chào mừng đã quay trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích một câu chuyện kỹ thuật. Nghe như một cuộc chạy đua với thời gian vậy. Vâng. Làm thế nào mà một đội ngũ kỹ sư tại TP.HCM lại có thể nâng một cây cầu nặng tới 11.000 tấn và hoàn thành một dự án hạ tầng khổng lồ sớm hơn? Gần 2 tháng. Ngay giữa lòng một thành phố luôn luôn bận rộn. Chính xác. Chúng ta đang nói về cầu Bình Triệu 1. Dựa trên các báo cáo phân tích kỹ thuật, chúng ta sẽ tìm hiểu xem bí quyết đằng sau kỳ tích này là gì. Cái điều mà tôi thấy thực sự hấp dẫn ở đây ấy, nó lại là cái tầm nhìn đằng sau dự án. Nó không chỉ đơn thuần là sửa một cây cầu để bớt kẹt xe. Vâng. Mà việc nâng chiều cao của cây cầu lên thực chất là để mở ra một cái cao tốc mới ngay trên sông Sài Gòn, mở đường cho những con tàu lớn hơn qua lại. À, ra là vậy. Đó là một nước cờ chiến lược để giảm chi phí vận tải và thúc đẩy kinh tế cho cả khu vực. Đó chính là điểm mấu chốt. Họ không chỉ giải quyết một mà là hai vấn đề cùng một lúc. Tổng vốn đầu tư là 133 tỷ đồng. Nhưng mà cái con số đáng kinh ngạc nhất thì lại là thời gian. Đúng vậy. Kế hoạch ban đầu là tháng 1 năm 2026 mới xong, nhưng thực tế họ đã thông xe vào cuối tháng 11 năm 2025. Rõ ràng là có một bước đột phá nào đó đã xảy ra. Báo cáo chỉ ra giai đoạn kích nâng là chìa khóa. Chị có thể giải thích rõ hơn về công đoạn nghe có vẻ cực kỳ rủi ro này không? Chắc chắn rồi. Cái từ kích nâng chính là trái tim của toàn bộ dự án. Anh cứ thử hình dung thế này nhé. 11.000 tấn thì nó tương đương với trọng lượng của khoảng 30 chiếc máy bay Boeing 747. Một con số khổng lồ. Vâng, và họ phải nâng toàn bộ khối lượng khổng lồ đó lên hơn 1 mét, một cách đồng bộ, chính xác đến từng mm. Chỉ một sai sót nhỏ thôi cũng có thể gây ra thảm họa về kết cấu. Thật không thể tin được, vào một giai đoạn nước rút thực sự. Báo cáo mô tả những ngày cuối cùng rất gay cấn, đặc biệt là cái đêm 21 tháng 11. Họ huy động 12 xe tải siêu nặng để thử tải. Vâng, giai đoạn thử tải. Điều làm tôi ấn tượng là cách họ sắp xếp công việc. Ngay khi bài thử tải kết thúc lúc 2 giờ sáng và có kết quả an toàn, thì đội trải nhựa đường đã vào vị trí sẵn sàng. Máy móc đã nổ sẵn rồi. Đó là một màn trình diễn bậc thầy về điều phối dự án. Đúng vậy. Chính xác. Và song song với đó là những chi tiết kỹ thuật khác cũng phải hoàn thành với tốc độ tương tự. Ví dụ như việc lắp đặt các khe co giãn. À, những cái khe co giãn. Vâng, những khe co giãn này nó giống như là khớp xương linh hoạt của cây cầu vậy. Nó cho phép cầu nở ra vì nóng và co lại vì lạnh mà không bị nứt vỡ. Sau khi nâng và thay đổi kết cấu, thì việc canh chỉnh lại các khớp xương này là tối quan trọng để cây cầu có thể thở một cách an toàn trong hàng chục năm tới. Làm việc với một tốc độ chóng mặt như vậy, nhất là trong giai đoạn cuối, khiến tôi hơi băn khoăn, liệu có rủi ro nào về chất lượng không ạ? Khi mà mình chạy đua với vạch đích như thế. Đó là một câu hỏi rất xác đáng. Về cốt lõi thì bài thử tải với xe hạng nặng đã xác nhận rằng kết cấu chính, tức là cái xương sống của cây cầu hoàn toàn an toàn và nằm trong giới hạn thiết kế. Tức là phần quan trọng nhất thì đã được đảm bảo. Đúng thế. Tuy nhiên, rủi ro có thể nằm ở các hạng mục phụ trợ. Những thứ như lớp phủ bề mặt, lan can hay chính các khe co giãn vừa nói, khi thi công dưới áp lực thời gian cực lớn, sẽ cần được theo dõi và giám sát chặt chẽ hơn trong giai đoạn vận hành đầu tiên. Tôi hiểu rồi. Và việc thông xe sớm 2 tháng không chỉ là một con số trên giấy. Nó đã chấm dứt ngay lập tức cảnh ùn tắc kinh hoàng, kéo dài hơn 3 tháng khi toàn bộ xe cộ phải dồn sang cầu Bình Triệu 2. Một sự giải tỏa rất lớn. Điều đó cho thấy sự cân bằng tinh tế giữa việc theo đuổi một mục tiêu chiến lược dài hạn và việc duy trì sự ổn định cho cuộc sống hàng ngày của người dân. Vậy tóm lại, đây là một câu chuyện về một dự án phức tạp đã thành công một cách ngoạn mục. Nó không chỉ là về bê tông và cốt thép, mà còn là về con người và công nghệ. Vâng, là sự kết hợp giữa công nghệ kích nâng táo bạo và khả năng quản lý dự án xuất sắc để đạt được mục tiêu kép, mở đường cho tàu bè và giải tỏa áp lực giao thông trên bộ. Đúng vậy. Nhưng mà thành công kỹ thuật này, nó lại mở ra một câu hỏi rất thú vị cho tương lai. Khi chúng ta lai công nghệ mới vào một kết cấu cũ như thế này, cây cầu không còn là một thực thể cũ hay mới hoàn toàn nữa. Một dạng công trình lai. Chính xác. Việc quan trắc liên tục, theo dõi các chuyển động nhỏ nhất của nó dưới tải trọng hàng ngày trong ít nhất 6 đến 12 tháng tới là vô cùng quan trọng. Và điều này đặt ra một câu hỏi lớn hơn. Liệu các quy trình bảo trì hạ tầng hiện tại của chúng ta đã đủ linh hoạt để chăm sóc cho những công trình lai ghép độc đáo như thế này chưa?